Hello YouTube, xin chào các bạn. Hôm nay mình muốn làm một cái clip review về một chiếc găng có ý nghĩa rất đặc biệt đối với mình. Đó là chiếc găng Rawlings Player Preferred. Lý do nó có ý nghĩa đặc biệt với mình đó là 7 năm về trước đây là chiếc găng đầu tiên mà mình mua. Và mình sống ở một thị trấn nhỏ ở Lâm Đồng. Thì ở đây chưa bao giờ được thấy bóng chày. Các bạn ở thành phố có thể thấy bóng chày trong các câu lạc bộ ở Sài Gòn và Hà Nội, nhưng mà đối với những bạn ở vùng quê như mình và mấy năm về trước thì cái việc mà thấy, mình chưa bao giờ thấy một trái bóng chày các bạn ạ. Mình chưa bao giờ thấy. Mình hồi đấy mình vẫn còn nhớ là khi mà vào tiệm thể thao hỏi một cái cô kia là cô ơi có bán bóng chày không, thì cô ấy bảo, còn hỏi là bóng chày là cái gì đấy. Thì cái hồi đấy phải nói là cái việc mà cầm vào một cái găng bóng chày thật sự đó là một cái ước mơ thôi. Hồi đó giờ mình chỉ thấy găng bóng chày nó chỉ ở trên truyện Doraemon bóng chày thôi, chứ hồi đấy cũng internet cũng không có nhiều, thậm chí internet cũng mới xuất hiện chứ còn chưa có phổ biến như bây giờ, thành ra chưa bao giờ thấy một cái găng bóng chày ở trên mạng hoặc ngoài đời cũng vậy. Thì đấy, đây là chiếc găng sau 7 năm. Chiếc này có tên là Player Prefer. Các bạn bây giờ không thấy đâu, tại vì cái chữ mà người ta in như này đã bị bay mất rồi. Mình không nhớ rõ chính xác vào năm nào, nhưng mà mình nhớ khoảng là năm 2012 đây, hoặc là 2012 hoặc là 2013. Lúc đấy mình là 15 tuổi, mới lớp 10. Thì lúc đấy là mình mới dùng Facebook được một thời gian, thì mình có viết một cái hội kia trên Facebook là hội những con người yêu bóng chày. Thì ở trên đấy mình quen được một anh tên là anh Linh. Lúc đấy anh Linh đang học du học ở bên Đức. Mình mới biết rằng là mình đang muốn mua găng. Một trong những cái khó khăn nhất của môn này không hẳn là dụng cụ, là mắc tiền. Vấn đề lớn hơn đó là rất ít chỗ bán. Nếu mà mắc tiền thì ít nhất là mình vẫn còn tiết kiệm mà mình mua được, nhưng mà khó tìm thấy chỗ nào bán. Bây giờ thì khác rồi, bây giờ có Lazada các kiểu, Shopee các kiểu, mình vẫn có thể mua ở bên Trung Quốc được. Anh Linh anh rất là tốt. Anh mới nhắn tin cho mình, anh nói là sắp tới anh về Việt Nam, em có cần anh mua cho cái gì không, thì mua nhờ chứ không phải tặng nhé. Thì lúc đấy mình nói là em muốn mua cái găng, anh có thể mua cho em không. Thì anh rất là tốt, là mua chiếc găng này và gửi cho mình, thậm chí gửi cho mình luôn. Rồi sau đó anh mới bảo là chừng nào nhận được rồi hãy gửi tiền cho anh. Anh rất là tốt, tại vì mình hoàn toàn có thể cầm găng và không trả tiền cho anh, mà anh vẫn chịu tin mình. Cảm ơn anh Linh. Nếu anh đang coi clip này, anh Linh có vài clip dạy bóng chày và review găng ấy, các bạn có thể coi video của anh ấy, đường link phía dưới. Vậy đó là cái câu chuyện đằng sau cái găng này. Đây là cái găng đầu tiên của mình. Mình quên nói, cái giá cái này hình như là mình bỏ hình như khoảng, mình không nhớ rõ nữa, là 1 triệu mấy trăm ấy, 1 triệu mấy trăm mình không nhớ rõ, 1 triệu mấy trăm. Đối với mình hồi đấy rất là tiêu, một số tiền cũng khá là lớn, tại vì con nít ở vùng quê đâu có làm gì ra tiền, chỉ có mà chờ đến ngày Tết ấy, rồi giấu tiền lì xì, một xíu tiền lì xì để mà mua những cái như thế này. Cho nên mình không dám đặt cái địa chỉ gửi là ở chỗ nhà mình, mà lại gửi nhà một anh hàng xóm. Thì lúc mà anh bảo là ê Giang, găng về rồi kia, thì anh mới mang một cái hộp qua và mở ra là thấy cái găng này. Đấy, thì tối hôm đấy cả ba đứa em mình với lại cái anh hàng xóm đấy rất là mừng, cầm mấy trái bóng ném lên ném xuống, bắt thử sờ để xem là cái găng bóng chày như thế nào. Ở đấy mừng lắm các bạn, chứ chứ không như bây giờ. Sau này nhưng mà kiểu gì ba mình cũng phát hiện ra, ba mình hỏi là ủa tại sao lại bỏ nhiều tiền mua cái bé xíu như vậy. Ba mình hỏi tại sao phí tiền như vậy, thì mình mới nói, mình vẫn nhớ là mình nói với ba mình câu này, đó là mặc dù nó mắc như vậy nhưng mà đồ bóng chày ấy nó rất là bền. Sau này 5 năm nữa với cái găng này vẫn chơi được. Và đúng thật, bây giờ là đã 7 năm, hình như 7 hoặc 8 năm rồi mà cái găng này vẫn còn chơi rất là tốt. Đấy, nói dông dài thế, mình vào việc chính nhé. Cái găng này có màu là có 2 màu chính thôi, mà là màu đen ở chỗ này và màu
màu ngã vàng vậy, nhưng bây giờ nó thành màu nâu rồi. Hồi xưa lúc mà mới mua nó nhìn màu giống như màu vàng vậy, vàng nhạt, vàng óng ấy. Bây giờ nó lại thành như này rồi. Cái da của nó mình không biết đây là loại da gì, mình thật sự không biết. Nhưng mà phần này da này là mình chắc chắn là da tốt hơn cái phần sau này. Phần đằng sau này đây, cái này có thể vẫn là da nhưng mà nó là một chất liệu gì đó rất là mềm lắm. Mặc dù so với những cái găng mà găng loại tốt á, thì cái da này không phải là một cái da tốt, hoàn toàn không phải là một cái da tốt. Nhưng mà ít nhất thì nó vẫn đủ để mình dùng cái da này. Tuy nhiên cái da màu đen á thì nó rất là nó không tốt. Đó là lý do tại sao mà sau này khi mà dùng nhiều ấy là này, tại vì cái phần sau đằng sau này nó mềm quá, thành ra cái găng, toàn bộ cái găng ấy nó trở nên rất là mềm đấy. Rồi cái size của cái găng này đó là mình tìm coi đây, 12 inch, có một chữ là all leather shell như vậy. Đương nhiên đất không này, nó đã dính cái này rồi cho nên cũng không nhìn được. Và có một cái số series là RBG36MAB. Cái này có một cái dòng chữ gì đó mình quên mất rồi, dòng chữ gì ở trên này. Ở đây có hình có in logo của Rollins. Cái này gọi là cái lưới nhé các bạn, cái web. Cái phần này là cái phần mà để người ta bắt bóng vào đấy để đỡ đau tay ấy, thì nó được gọi là basket web. Cái lưới mà kiểu lưới đan rổ như này này, đan rổ nó đan chéo nhau, đan song song, đan so lé, đan rổ kiểu caro như này, này. Đấy. Cái này thường thấy thôi. Cái này rất nhiều cái găng của găng tốt á, người ta đều dùng như này. Tuy nhiên có một cái như này này, đó là không, mấy cái găng tốt ấy thì không ai làm như thế. Lý do là vì sao? Tại vì mình có đây một cái găng khác của mình, một cái găng tốt hơn. Cái găng này là găng thứ hai mình mua. Thì bạn nhìn này đấy, cái phần bên này thì nó sẽ có một cái miếng dây nó bện vào đây, nó bện vào một cái, nó có một cái đấy để người ta xỏ vào, người ta bện vào đấy, như thế này này đấy. chứ không có ai làm như này. Cái lý do người ta làm như vậy để nó dễ hơn, tại vì làm như vậy nó dễ hơn, nó giảm giá thành thôi. Thứ ba là cái này là cái thường so những cái găng tốt thì người ta không làm cái này. Nếu có làm thì người ta sẽ làm kiểu khác, chứ không phải là như vậy, chứ không phải như vậy đấy. Cái này người ta gọi là flex loop, gọi tên thì ngầu đấy, nhưng mà thực ra là cái này nó rõ ràng là làm cho những cái găng rẻ đấy. Tại vì cái này nếu mà găng tốt á thì người ta sẽ, cái miếng ở đây này người ta sẽ làm qua bên này, và sau đó bện cái dây ở đây đấy, chứ không phải làm như vậy. Đây có logo của Rollins, bên này có Rollins. Đây có cái chữ của Rollins. Rollins là một hãng bóng chày phải nói là kiểu lâu đời nhất của ở bên Mỹ. Họ làm rất nhiều găng tốt. Vậy nhưng mà đây là chỉ là cái dòng mà cho người bắt đầu, cho nên là họ không chăm chút nhiều. Và rất là đặc biệt nhé, ở đây ghi là Make in Việt Nam, mình hy vọng các bạn thấy được, nhưng mà đây ghi Make in Việt Nam đấy. Hồi đầu mình mua về mình sốc lắm, nhưng mà sau này mình mới phát hiện ra ở Việt Nam là một chỗ gia công của rất nhiều cái xưởng găng của Nhật và của Mỹ khác nhau, nhưng mà rất tiếc không bán ở Việt Nam, lại không ai mua cả. Một nghịch lý, làm ở Việt Nam nhưng lại bán ở bên Mỹ, từ Việt Nam sang Mỹ, sang Đức, rồi lại về Việt Nam. Nó vận chuyển vòng quanh thế giới rồi còn gì nữa, đi đúng một vòng thế giới rồi. Thì đấy, vậy đấy là sơ qua về chiếc găng như vậy. Thì sau 7 năm sử dụng chiếc găng này thì mình có suy nghĩ gì? Thì thứ nhất là cái găng này rất là to, đối với mình nó rất là to. Các bạn có thể xem một cái hình mà mình hồi xưa mình mang cái găng lên như thế này, mình có chụp thì cái cổ tay mình rất là bé so với găng ấy. Thì bây giờ vẫn vậy này, cổ tay mình vẫn bé so với cái găng đấy. Nó to tại vì mình từng cầm vào những chiếc găng cỡ 12 rồi,
thì mình chưa thấy cái găng 12 nào mà to như thế này. Nếu mà suy nghĩ theo kiểu người thiết kế chiếc găng này thì chiếc găng này được thiết kế cho những người là mới bắt đầu, hoặc là fan của bóng chày ở bên Mỹ. Thì khi mà vào sân vận động ấy, những cầu thủ khi mà đánh bóng lên khán đài ấy, thì cái fan của họ hoàn toàn có thể cầm lấy trái bóng đó và mang về nhà, coi như là đồ lưu niệm. Đó là tại sao ở bên Mỹ khi mà người ta đi coi bóng chày, người ta vẫn hay mang những cái găng vào khán đài để mà bóng bay từ chỗ họ bắt được. Đây là một trong những cái găng. Đây là cái găng mà rất nhiều người mua, là tại vì họ không có nhất thiết phải là cầu thủ, họ không nhất thiết phải chơi bóng chày, họ chỉ đơn giản muốn mua cái chiếc găng nào rẻ tiền để có thể bắt được thôi. Đấy, thì cái găng này là một trong những cái như vậy. Hoặc là những cái bạn nào mà mới chơi không cần găng mắc lắm thì có thể mua cái găng này để chơi nhiều mục đích. Tại vì không chỉ có bóng chày, đây là nếu mà sử dụng về bóng chày, người ta vẫn có thể chơi với những cái môn khác, như là số môn nó xài bóng cao su như này, hoặc ở bên Mỹ có một cái môn rất là phổ biến giống với bóng chày, gọi là bóng softball. Softball là một cái môn gần giống như bóng chày nhưng mà cái trái bóng nó to hơn nhiều. Thì đấy, nếu mà bạn mua cái này cho softball thì vẫn có thể dùng được. Cái thứ hai ấy, là cái găng này mềm. Găng bóng chày là một trong những món hàng rất là kỳ cục. Người ta thường người ta cho là cái găng mới mua thì càng cứng càng tốt, là bởi vì da ấy, khi mà chơi nhiều quá thì nó sẽ mềm ra, đúng không? Thì nếu mà cái găng mới mua nó quá mềm, nó mềm bình thường, ý là không có mức mềm quá, nó là mềm sử dụng được, thì khi mà chơi lâu quá ấy, thì nó sẽ giống như găng của mình, nó mềm và nó sau này nó rất khó sử dụng, nó mềm. Và cái thứ ba là nó vừa to nó vừa mềm như vậy, cho nên là đôi khi bắt bóng vào cái vùng, nếu các bạn chơi cái môn bóng cao su này nhưng bay vào đây thì không đau lắm. Nhưng còn nếu bạn xài cái bóng này, thánh thần nói đau lắm đấy, thiệt. Bắt lấy cái găng này mà bắt ấy là ném tê tay luôn đấy. Cái đó này, hai đứa này. Right, okay. Every time. Okay, rồi. Cái nào nóng thôi. Ok. Cái này bên này. Cái này hỏi biết con. Ok, ngon, đẹp. Lên nó chửi với kỹ thuật thì có. Nó chửi cho về một kỹ thuật đấy. Giữa đây phải túi không? Phải làm cho được chứ. Giữa đây phải. Ok, 1 2, alright. Phải vậy. Hả? Lại là đúng cái. Chứ sao nữa? Cảm ơn các bạn đã xem hết video.
Nếu có câu hỏi gì xin hãy để lại bình luận ở dưới video nhé. Hãy subscribe và bấm nút chuông để đón xem các video về bóng chày và đội bóng chày nước Quýt Đỏ Tẻ từ kênh của mình nhé. Let's play ball. Bye bye.